demo cho các bạn web chat Realtime sử dụng Express nodejs với society.io. Socket.io là một cách để các bạn chat Realtime. Ngoài ra còn có Firebase. Các bạn có thể lên trang chủ của Socket.io để tham khảo thêm tài liệu. Link source mình có để ở phần mô tả, các bạn có thể tham khảo. Thì chúng ta sẽ bật CMD lên và ấn npm start để bắt đầu. Giao diện của web thì mình chia làm hai phần chính: kênh nav3 ở trên và phần web ở dưới. Phần nav3 mình sẽ có 3 trang chính: trang homepage, trang list user và trang about. Để bắt đầu thì chúng ta sẽ ấn vào start now và điền các thông tin cần thiết như là tên, tuổi. Các thông tin cá nhân sẽ được lưu lại trong local storage, cho nên chỉ cần đăng ký thông tin trong lần đầu thôi. Mình sẽ mở thêm một tab mới và để demo chat giữa hai người. Nếu các bạn không đăng ký thông tin thì bạn sẽ được cấp một tên các thông tin mặc định. Khi có một người mới vào trang web, các bạn có thể thấy thông tin của người ấy ở phần online user. Khi mở một tab mới, Socket sẽ phát ra một image với ghi là connect. Bạn có thể lắng nghe điều này ở phía server bằng cách dùng IO on connection. Tương tự đối với khi người dùng rời khỏi trang web, họ cũng sẽ emit một sự kiện với ghi là disconnect. Việc của chúng ta là bắt các sự kiện đó và xử lý các sự kiện cho nó. Nhắn với họ, chúng ta chỉ cần kích vào icon và nhấn send message rồi nhập nội dung tin nhắn và gửi. Ở đây mình dùng Socket.io phát sự kiện với ghi là send tới một email Socket người nhận. Vì thế khi duy nhất người nhận mới có thể nhận được tin nhắn. Bên phía người nhận sẽ nhập sự kiện send và cho tin nhắn lên màn hình. Các bạn có thể thấy ngay lập tức người sẽ nhận được tin nhắn mà bạn gửi. Ngoài ra chúng ta có thể thấy các thông báo đến được hiển thị lên màn hình. Vì mình sử dụng cơ chế Socket.io gửi 11 gửi tới địa chỉ của người nhận, cho nên bạn cũng có thể sử dụng chat với nhiều người khác nhau. Để liên lạc với mình, các bạn có thể vào phần about. Mình có để các thông tin của mình ở đấy. Nếu có thắc mắc gì hoặc bổ sung gì, các bạn có thể comment bên dưới. Mình sẽ đọc và trả lời cho các bạn. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp các bạn ở các video sau.